Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Từ Tam Thạch đã đem về chiến thắng đầu tiên cho Sử Lai Khắc trong lượt đấu loại vòng tròn. Thế nhưng, đây mới chỉ là khởi đầu mà thôi, bởi vì ngay sau khi trở về khách sạn, Hoắc Vũ Hạo sử dụng viễn vọng hồn đạo khí, đồng thời chia sẻ hình ảnh xem được cho mọi người qua tinh thần tham chắc, thì cả đám đều biết rằng vì sao Chu lão sư không muốn cho họ ở lại coi những trận đấu khác. Thấy đám người Tiêu Tiêu tỏ ra lo lắng vô cùng. Lúc này, Bối Bối và Từ Tam Thạch đã động viên đám nhóc và cho họ biết một bí mật. Thật ra, hai người bọn họ là thành viên dự bị của đội chính thức, bởi vì một số lý do không thể tiết lộ cho nên mới không để chuyện này lộ ra ngoài. Nghe Bối Bối nói xong, mọi người lại quay sang nhìn nhau. Vương Đông nhìn sang Từ Tam Thạch nghi vấn hỏi: Từ học trưởng, cho phép đệ hỏi một câu, trận đấu hôm nay huynh sử dụng mấy phần thực lực? Từ Tam Thạch suy nghĩ một lát rồi đáp: khoảng 3-4 phần. Cùng là tứ hoàn, nhưng thực lực Từ Tam Thạch lại mạnh đến thế sao? Không những hắn mà cả Bối Bối cũng còn ẩn giấu thực lực. Đột nhiên Hoắc Vũ Hạo cảm thấy đội dự bị của bọn họ cũng không phải quá yếu như bề ngoài. Đang trong lúc cả đám nói chuyện thì Chu Y bất ngờ mở cửa bước vào. Cô muốn dẫn mọi người đến tham gia một buổi đấu giá hồn đạo khí tại Tinh La Thành. Mục đích của chuyến này là chọn cho mỗi người một bộ hồn đạo khí để phòng thân. Hiện nay, đến 80% số đội tham gia cuộc thi đấu hồn đại tái đều sử dụng kết hợp hồn đạo khí trong chiến đấu. Thân là học viện hàng đầu đại lục, nếu bọn họ không tiếp thu và thay đổi thì rất có thể sẽ bị thời đại đào thải. Nghe vậy, rất nhiều người tỏ ra không mấy hứng thú. Ngoại trừ Hoắc Vũ Hạo và Hòa Thái Đầu ra, hầu hết mọi người đều cho rằng chỉ có kỹ năng của chính bản thân mình mới đáng tin nhất. Hồn đạo khí dù sao cũng là vật ngoài thân. Chính vì vậy, Chu Y đã đưa ra những dẫn chứng xác đáng liên quan đến tương lai phát triển và nguy cơ của hồn sư để thuyết phục đám nhóc. Dù sao cũng là những thiên tài của học viện nên cô đoán rằng bọn chúng sẽ rất kiêu ngạo. Nhưng nằm ngoài dự đoán là ngoại trừ Vương Đông từ chối tiếp nhận sự đổi mới này thì tất cả đều đồng ý. Bởi vậy rất nhanh, mấy cô trò đã đi đến phòng đấu giá. Tại đây, mỗi người đều chọn cho mình được một món đồ phù hợp với bản thân. Buổi đấu giá diễn ra vô cùng suôn sẻ, cho đến cuối cùng, món đồ áp chót được trưng bày khiến tất cả mọi người đứng ngồi không yên. Nhất là Hoắc Vũ Hạo và Hòa Thái Đầu, cả hai nhìn món bảo vật này không chớp mắt, đây chính là công cụ để chế tạo hồn đạo khí. Giá khởi điểm của bảo vật này lên tới 100 vạn kim hồn tệ. Tuy nhiên, theo như bên phía bảo hội giới thiệu thì thứ được gọi là Phệ Linh Khắc Đao này đã bị dính một lời nguyền. Người sáng tạo ra nó là một vị hồn đạo sư cấp 9, trong quá khứ y từng gây ra gió tanh mưa máu cho đại lục. Lúc bấy giờ, người ta biết đến y với một thân phận nữa là Tào hồn sư. Sau khi y mất, Phệ Linh Khắc Đao được truyền lại, nhưng toàn bộ chủ nhân kế tiếp của nó đều bị dính lời nguyền. Bởi vậy, bảo vật này tuy quý giá nhưng cũng cực kỳ nguy hiểm. Đáng nói là ngay khi Phệ Linh Khắc Đao vừa xuất hiện trong thức hải của Hoắc Vũ Hạo, Y Lai Khắc Tư đã thức tỉnh trong trạng thái vô cùng phấn khích. Ông nói Hoắc Vũ Hạo phải bằng mọi cách lấy được món đồ kia, đến thời điểm thích hợp, ông sẽ giúp hắn phá giải lời nguyền. Chính vì điều này, vào khoảnh khắc cuối cùng khi món đồ được cất đi, Hoắc Vũ Hạo đã ra giá 100 vạn kim hồn tệ và lấy được nó. Tuy nhiên, độ nguy hiểm của công cụ này khá cao, cho nên Chu Y đã tạm thời giữ nó và đem về cho Phạm Vũ kiểm tra, khi chắc chắn an toàn mới giao lại cho Hoắc Vũ Hạo. Buổi đấu giá kết thúc, sau khi trở về phòng, Vũ Hạo đã tìm Vương Đông nói chuyện, hắn cũng thành thật nói rằng bản thân cảm thấy những gì Chu lão sư nói hoàn toàn hợp lý. Thế nhưng không hiểu sao, bản thân luôn khó chịu, thậm chí muốn bài xích hồn đạo khí. Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo nói cho Vương Đông biết nếu hắn tin tưởng thì mình sẽ tiến vào thức hải kiểm tra xem có vấn đề gì không. Và dĩ nhiên, Vương Đông không nghĩ ngợi nhiều đã đồng ý. Ngay sau đó, Vũ Hạo đứng đối diện đồng bạn của mình, thông qua ấn đường truyền tinh thần lực sang cho Vương Đông. Rất nhanh, Hoắc Vũ Hạo đã thành công bước đầu tiến vào bên trong thức hải, nhưng vẫn cực kỳ cẩn thận xử lý từng chút một. Nhưng lúc này đột nhiên có một cỗ hơi thở cực kỳ khủng bố từ nơi sâu thẳm trong tinh thần hải của Vương Đông nhẹ nhàng phóng thích ra. Cỗ hơi thở đó sừng sững như núi, uy nghiêm không ai sánh bằng. So với nó, tinh thần lực của Hoắc Vũ Hạo chẳng khác nào như muối bỏ biển. Thiên Mộc Băng Tòng hoảng sợ kêu lên: chạy mau! Ngay sau đó, toàn bộ tinh thần lực mà Hoắc Vũ Hạo vừa thả đi lập tức bị đánh bật trở về. Giọng nói già nua của Y Lai Khắc Tư vang lên: phong ấn, đó là phong ấn năng lượng. Từ giọng nói có thể thấy lão cũng rung động không kém. Cũng trong lúc này, trên đỉnh núi Hạo Thiên Tông cảm nhận được có người động vào thiếu chủ của mình. Thái Thẳng Cự Viên và Thiên Thanh Ngưu Mãng gầm lên một tiếng. Bọn họ muốn lập tức đến học viện Sử Lai Khắc xem là kẻ nào to gan dám động đến Tiểu Đông như vậy. Đến đây thì cũng hết tập 36 Tuyệt Thế Đường Môn 2. Chúc các bạn xem phim vui vẻ và đón một năm mới tràn ngập niềm vui và hạnh phúc bên gia đình nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.